Xin chào tất cả mọi người đang xem video của kênh YouTube Khu vườn thú vị. Và đến với nội dung của video ngày hôm nay, mình sẽ trồng lại một cây lan dendro đã bị tóp thân, teo rễ và nó đã bị thối rễ. Cây phong lan này lá đã rụng rất là nhiều do bị nhiễm nấm. Triệu chứng của nó là ở trên lá bị các vệt màu đen. Ngoài ra, phần rễ đã bị thối, khiến cho thân bị teo tóp lại. Và mình sẽ xử lý để giúp cho cây phục hồi và trồng lại cây lan dendro này. Và mời mọi người cùng đón xem. Mình sẽ trồng chậu phong lan này với vỏ thông. Và vỏ thông của mình đang rất là khô, cho nên mình sẽ ngâm với nước vôi, vừa giúp xử lý các loại nấm bệnh và các loại côn trùng ở trong vỏ thông này, và giúp cho cây nó sẽ không bị mất nước. Mình dùng một thìa vôi nông nghiệp và rải lên trên vỏ thông. Đổ nước để giúp cho vôi nó sẽ hòa tan, và nên đổ đến khi ngập vỏ thông. Và mình sẽ ngâm khoảng 5 đến 10 phút. Và với cái hoa lan này, mình sẽ xử lý bằng cách mình cắt bỏ những lá vàng, những lá bị hư, và mình sẽ trồng lại. Và giá thể lúc đầu trồng của nó là bằng vỏ dừa, cho nên mình sẽ cắt sạch toàn bộ những giá thể cũ. Bộ rễ là nơi hút các chất dinh dưỡng của cây và nó đã bị hư hỏng hoàn toàn và rất là khô. Mình sẽ tách ra cho mọi người cùng xem. Bên ngoài khô nhưng bên trong đã bị úng hoàn toàn. Ngoài ra còn các vi sinh vật như là nấm mốc, đặc biệt còn có ốc sên. Và ốc sên này nó trú ngụ ở trong này và ăn các đầu rễ non ra, cho nên khiến cho cây nó sẽ kiệt quệ. Cho nên cần phải loại bỏ những con ốc sên hoặc là các loại nấm mốc ra khỏi cây. Mình dùng kéo và cắt bỏ hoàn toàn bộ rễ bị bệnh của cây. Những chiếc lá bị bệnh mình cũng sẽ loại bỏ luôn để không gây ảnh hưởng đến thẩm mỹ và nó sẽ lây lan các loại nấm bệnh cho các cái khác. Sau khi đã xử lý và cắt bỏ những phân bị nhiễm bệnh, mình sẽ sử dụng một củ tỏi để sát khuẩn cho cây. Mình dùng một tép tỏi và chà sát lên những vùng bị tổn thương do mình đã sử dụng kéo cắt, và tỏi nó sẽ giúp cho cây sát khuẩn. Đặc biệt trong tỏi chứa nhiều chất dinh dưỡng như là các loại vitamin nhóm B, C, các loại axit amin, nó sẽ giúp cho cây có thể phát triển được các mầm mới và các rễ mới rất là nhanh. Đặc biệt đó là tính chất sát trùng của tỏi.
Mình tiến hành trồng lại cái phong lan này bằng chậu nhựa có nhiều lỗ thoát nước. Và ở phần dưới mình sẽ bỏ xốp vào để tiết kiệm giá thể và giúp cho chậu phong lan nó sẽ nhẹ hơn khi mình treo ở ngoài vườn. Dùng vỏ thông sau khi mà đã ngâm với nước vôi, và mình dùng vỏ thông to mình sẽ để ở phần dưới. Mình sử dụng móc để treo ngoài vườn, và sử dụng móc này tí nữa mình sẽ dễ dàng cột cố định cây phong lan nào. Dùng dây kẽm bọc nhựa để cố định cây phong lan. Và sử dụng dây kẽm bọc nhựa này nó có lợi ích là sau khi mình tưới hoặc là trời mưa nó sẽ không bị rỉ sét, không khiến cho cây nó sẽ bị các chất ở trong sắt nó rỉ sét ra gây ảnh hưởng. Cho nên sử dụng dây này rất là tốt cho cây. Và trên bề mặt chậu mình sẽ sử dụng vỏ thông nhỏ hơn và mình sẽ bỏ lên trên bề mặt cây. Ngoài ra mình còn sử dụng cả rêu chi lê để giúp cho cây nó sẽ giữ ẩm. Mình sử dụng oxy già để xử lý sát khuẩn và loại bỏ các nấm bệnh cho cây. Mình dùng nửa nắp oxy già pha với 500ml nước. Và oxy già có công thức hóa học là H2O2. Nó là một chất rất là tốt cho các loại phong lan và các loại cây kiểng. Nó giúp cho các loại cây ngăn chặn và tiêu diệt một số mầm bệnh và một số loài nấm hại. Mình tưới lên trên chậu cây và tưới trực tiếp lên trên phần thân cây và lá cây. Nó sẽ giúp cho cây ngăn chặn được một số loài nấm bệnh rất là hiệu quả. Và cây hoa lan đang chuẩn bị ra một vòi hoa mới, và mình sẽ cắt bỏ để giúp cho cây nó sẽ sử dụng các chất dinh dưỡng còn lại để tập trung nuôi mầm mới và ra rễ. Và có thể sử dụng oxy già cho các loại phong lan khác như là hoa lan hồ điệp hoặc là các loại lan camellia. Ngoài ra có thể sử dụng rất là tốt cho các loại cây kiểng trong vườn nhà của mọi người. Và mình xin kết thúc video tại đây. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video. Nếu mọi người thấy video của mình hữu ích, có thể cho mình xin một nút đăng ký để ủng hộ kênh. Và xin chào và tạm biệt tất cả mọi người. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video tiếp theo của kênh.